Abraham Lincoln, vị tổng thống thứ 16 của Hoa Kỳ, là người dẫn đầu cuộc nội chiến giai đoạn 1861 tới năm 1865. Đây là một cuộc chiến tranh đẫm máu tàn khốc nhất trong lịch sử của nước này. Đó cũng là thời gian mà nước Mỹ rơi vào khủng hoảng lớn từ chính trị, đạo đức cho đến hiến pháp. Ông là lý do mà Hợp chủng quốc Hoa Kỳ giờ đây vẫn là một quốc gia vẹn toàn, là người chấm dứt chế độ nô lệ, xóa bỏ nạn phân biệt chủng tộc đối với người da đen tại Mỹ. Để làm được điều này thì ông đã phải phát động một cuộc chiến tranh cần thiết với phe ly khai ở miền Nam nước Mỹ. Điều đáng buồn là ông đã bị ám sát sau khi cuộc nội chiến kết thúc và hòa bình lập lại. Người dân Mỹ cho rằng Lincoln đã sinh ra nước Mỹ lần thứ hai sau George Washington. Chưa từng có vị tổng thống nào phải trải qua những vấn đề quốc gia nghiêm trọng như Lincoln. Và công cuộc tái thiết nhà nước Hoa Kỳ của Lincoln đáng lẽ sẽ còn khác nữa nếu như ông không bị ám sát. Và sau tất cả thì Lincoln vẫn luôn đứng đầu danh sách những vị tổng thống Mỹ được yêu mến nhất trong mọi cuộc bình chọn của đất nước cờ hoa. Tuổi thơ khó khăn. Mẹ Lincoln qua đời khi ông mới 9 tuổi. Không lâu sau đó thì cha ông kết hôn với người vợ thứ hai. Người mẹ kế này đã khơi dậy đam mê đọc sách nơi ông. Và ít ai có thể ngờ rằng vị tổng thống tương lai của nước Mỹ chỉ có thời gian để học tập chính quy dưới mái trường tổng cộng là 18 tháng. Thời đó thì sách vẫn còn rất hiếm tại bang Indiana. Vậy là hàng xóm lại thường xuyên thấy Lincoln đi bộ hàng dặm đường chỉ để mượn sách về đọc. Trong những năm niên thiếu và khi mới trưởng thành, Abraham Lincoln đã làm đủ mọi nghề để kiếm sống, từ chẻ củi cho tới bán tạp hóa, làm việc trong ngành bưu điện. Thất bại triền miên trên chính trường. Năm 1832, Lincoln xin vào cơ quan lập pháp của bang nhưng thất bại. Đây cũng là năm ông bị mất việc do mải mê theo đuổi công việc luật sư, khiến Lincoln lơ đãng công việc bán hàng. Trong cùng năm, Lincoln đã đăng ký vào một trường luật, nhưng lại không đủ điểm đậu. Năm 1834, Lincoln lần thứ hai xin vào cơ quan lập pháp Illinois, và lần này vận may đã mỉm cười với Lincoln. Ông chính thức bắt đầu sự nghiệp chính trị của mình. Trong khoảng thời gian này, Lincoln đã tự học để trở thành một luật sư. Sau khi hành nghề luật sư được 4 năm vào năm 1838, Lincoln tham gia bầu cử thống đốc bang và thất bại. Năm 1840, Lincoln lần nữa thất bại khi tham gia bầu cử thống đốc bang lần thứ hai. Năm 1843, Lincoln tiếp tục thất bại khi tham gia bầu cử nghị sĩ quốc hội. 3 năm sau, ông tiếp tục tham gia bầu cử nghị sĩ quốc hội và trúng cử. Tới năm 1848, ông tranh cử nghị sĩ quốc hội khóa tiếp theo nhưng lại thất bại. Năm 1854, ông tiếp tục thất bại khi tranh cử vào Thượng nghị viện. Năm 1856, ông tranh cử phó tổng thống và thất bại. Số phiếu bầu cho Lincoln lúc đó thậm chí còn ít hơn cả 100. Năm 1858, ông tiếp tục thất bại khi tranh cử Thượng nghị viện lần 2. Trở thành tổng thống Mỹ. Sau 20 năm với những nỗ lực không biết mệt mỏi, sau khi thua 8 cuộc bầu cử, Lincoln đã được bầu làm tổng thống thứ 16 của Hoa Kỳ. Sự hân hoan và cũng có những nghi ngại về tài năng của Lincoln khi ông chính thức được đề bạt, vì hiếm khi một người ở vai trò tổng thống lại có một chặng đường được một người biết đến là thất bại nhiều hơn thành công. Đôi khi thành công lại không được đo bằng các đỉnh cao mà một người chinh phục, mà bằng các chướng ngại vật mà người đó đã vượt qua bằng tài năng của mình. Cứ như thế thì Abraham Lincoln đã từ một cậu bé hầu như không được tới trường, con đường lập nghiệp và chính trường đầy gian nan, nhưng ông đã vượt qua tất cả để trở thành vị tổng thống huyền thoại, được tạc tượng ở núi Rushmore. Bãi bỏ chế độ nô lệ. Ông đã bày tỏ lập trường chống đối chế độ nô lệ ở Mỹ qua những bài diễn văn và các cuộc tranh luận trong chiến dịch tranh cử của mình. Sau khi các tiểu bang chủ trương nô lệ ở miền Nam tuyên bố rút khỏi Liên bang Hoa Kỳ khi ông lên làm tổng thống, thì chiến tranh đã bùng nổ vào ngày 12 tháng 4 năm 1861. Lincoln tập trung nỗ lực vào hai phương diện, đó là quân sự và chính trị, nhằm tái thống nhất đất nước. Ông mạnh dạn hành xử quyền lực trong thời chiến chưa từng có. Trong đó có việc bắt giữ và cầm tù, không qua xét xử hàng chục ngàn người bị nghi là những kẻ ly khai. Ngày 1 tháng 1 năm 1863, Tổng thống Lincoln chính thức đưa ra tuyên ngôn giải phóng nô lệ, kêu gọi quân đội liên bang giải phóng toàn bộ nô lệ ở các bang nổi dậy. Có khoảng 3 triệu nô lệ được tuyên bố là tự do mãi mãi. Bản tuyên ngôn này đã làm thay đổi bản chất của cuộc nội chiến, từ một cuộc chiến chống ly khai sang cuộc chiến vì sự ra đời của tự do. Sự thay đổi này giúp chính phủ liên bang miền Bắc tuyển được thêm 180.000 lính Mỹ gốc Phi và những thủy thủ tự nguyện tham chiến, dẫn tới kết thúc chiến tranh. Tới ngày 18 tháng 12 năm 1865, tu chính án thứ 13 chính thức được phê chuẩn, chế độ nô lệ chính thức được bãi bỏ ở Hoa Kỳ. Bị ám sát.
Sau khi chiến tranh kết thúc, Lincoln chủ trương một quan điểm ôn hòa nhằm tái thiết và nhanh chóng tái thống nhất đất nước thông qua chính sách hòa giải và bao dung, trong một bối cảnh phân hóa đầy cay đắng với hệ quả kéo dài. Tuy nhiên, chỉ 6 ngày sau khi tướng Robert E. Lee của Liên minh miền Nam tuyên bố đầu hàng, tức ngày 15 tháng 4 năm 1865, Lincoln đã bị ám sát bởi một diễn viên và là người ủng hộ Liên minh miền Nam tại nhà hát Ford khi ông đang xem vở kịch Our American Cousin. Đây cũng là lần đầu tiên một vị tổng thống Hoa Kỳ bị ám sát. Với nhân cách và những thành tựu ông đã cống hiến cho đất nước cờ hoa, Abraham Lincoln liên tục được cả giới học giả và công chúng xếp vào danh sách 3 vị tổng thống vĩ đại nhất của nước Mỹ. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video, hãy nhấn like, subscribe để theo dõi những video sắp tới của CV Jones nhé.